Nàng Hoa hậu yêu bóng đá và kỷ niệm nhớ đời ở Nga. Nguyễn Ngọc Nữ là người đẹp từng đoạt giải gương mặt đẹp nhất Hoa hậu Hoàn vũ Việt Nam 2017. Thời gian qua, cô đã trở nên quen thuộc với nhiều fan bóng đá nước nhà khi thường xuyên xuất hiện cổ vũ thầy trò huấn luyện viên Park Hang-seo. Trong năm 2018, Ngọc Nữ có mặt ở tất cả các trận đấu của các cấp đội tuyển Việt Nam tại sân vận động Mỹ Đình cùng hàng đẩy. Ngoài ra, cô cũng tới nước Nga vào mùa hè để theo dõi vòng chung kết World Cup 2018. Tại xứ Bạch Dương, Ngọc Nữ có không ít kỷ niệm vui vẻ và buồn đến hài hước. Năm 2018 có rất nhiều kỷ niệm đáng nhớ. Trong đó, chuyến đi tới Nga dự vòng chung kết World Cup 2018 động lại rất nhiều điều khó quên. Điều em thấy vui nhất là được tận mắt nhìn rất nhiều ngôi sao nổi tiếng ở các sân vận động lớn mà ngày bé chỉ có thể xem qua màn ảnh nhỏ. Tất nhiên điều gì cũng có giá của nó, dù đã có một vài người bạn hỗ trợ ở bên Nga nhưng em và cả nhóm vẫn gặp nhiều khó khăn vì chênh lệch thời gian, thời tiết và phong tục tập quán. Nước Nga rất lớn, phân biệt giàu nghèo rất cao. Những khi ở thành phố thì ổn nhưng khi về ngoại ô thì rất khó khăn. Có lúc chúng em đi chuyến tàu gần 30 tiếng mà không điện, nước, điều hòa, sóng điện thoại. Điều tệ nhất là không được chuẩn bị tâm lý trước. Ví dụ khi lên tuyến tàu kia, người dẫn đoàn nói tàu ở đây hiện đại lắm, cái gì cũng có nhưng em nghĩ anh ấy đang hơi nói nhầm. Rất không may cho chúng em là lên chuyến tàu như vậy. Em đã đếm từng phút cho hết chuyến tàu. Nó còn hồi hộp hơn xem Việt Nam đá penalty. Ở Nga họ không dùng điều hòa mà phòng bé, ví như thế rất khó chịu. Nguyễn Ngọc Nữ trong chuyến đi tới Nga dự vòng chung kết World Cup 2018. Không ngại chuẩn bị mâm cao, cổ đầy và núi chén bát cần rửa ngày Tết trời xa gia đình học đại học rồi lại xa gia đình làm việc, Nguyễn Ngọc Nữ luôn hướng về những người thân. Do gia đình nằm ở miền núi hẻo lánh, nên Ngọc Nữ chia sẻ mỗi lần về nghỉ Tết, cô thường tay xách, nách mang rất nhiều đồ, thậm chí mang theo cả cành đào Nhật Tân. Em là người sống hướng về gia đình nên từ khi còn làm sinh viên, Tết luôn rất đặc biệt với em. Từ năm 2 sinh viên thì em đã là người sắm Tết chính cho gia đình rồi, ngoài những thứ cơ bản mẹ đã mua ở nhà. Nhà em rất bình thường ở quê, nên từ năm 3 sinh viên em đã phải thuê xe riêng về nhà. Bởi em mang quá nhiều đồ về. Em nghĩ một sinh viên bình thường khi về Tết có lẽ chỉ mang vài vali về là nhiều. Nhưng em mua hết hoa quả, bánh kẹo, thậm chí cả cành đào Nhật Tân. Vì nhà em ở miền núi tại Nghệ An, ở đó chỉ có đào đá thôi. Năm nay cũng thế, em lại mang đào Nhật Tân về nhà. Công việc của em bận thì bận nhưng rảnh thì cũng rảnh vì em tự quyết định được thời gian. Trong năm em đi nhiều rồi nên Tết muốn dành nhiều thời gian cho bố mẹ. Khi được hỏi, một hoa hậu về nhà ăn Tết, có ngại chuyện nấu cơm, rửa bát hay không, Ngọc Nữ chia sẻ khá bất ngờ rằng thậm chí nhà cô ở đầu họ, nên thường xuyên tổ chức ăn uống, cần nấu nhiều mâm cỗ và dĩ nhiên cần rửa rất nhiều bát đũa. Ngọc Nữ không bao giờ ngại vấn đề chuẩn bị và dọn dẹp dù rất mệt, bởi cô quý trọng hơn là những khoảnh khắc gia đình, họ hàng đoàn viên. Em nghĩ chuyện nấu cơm, rửa bát là chuyện cơ bản con gái phải làm rồi. Nhà em cũng ở đầu họ, nên đến Tết họ hàng quây quần rất đông. Nếu mà để mình mẹ xoay sở với tất cả các mâm cỗ sẽ rất vất vả. Từ bé mấy chị em gái đã tập thói quen ở nhà phụ mẹ rồi. Tết mà đi chơi với bạn bè thì phải từ mồng 4, mồng 1, 2, 3 thì sẽ dành cho họ hàng. Ở thời đại 4.0 thì mọi người luôn muốn tối giản mọi thứ. Mọi người luôn muốn nghỉ ngơi hoặc đi du lịch chẳng hạn. Em thì hiểu các quan điểm ấy, cũng khá hợp lý.
nhưng có thể em có nhiều thời gian rảnh, lại sống xa nhà lâu năm nên rất trân trọng thời gian ở gia đình, ở cạnh họ hàng anh em. Em cũng cho rằng một mâm cỗ như vậy không phải chỉ mình một vài người lo. Cô dì chú bác anh em thường sẽ cùng làm và chia sẻ cho nhau những câu chuyện rất vui, ý nghĩa. Cái gì đơn giản quá thì không còn là Tết mà chỉ là một ngày lễ bình thường. Em nghĩ vẫn nên giữ vài truyền thống nhất định. Những cái Tết vắng bố mẹ và ước mong giản dị ngày còn nhỏ, Ngọc Nữ gần như sống xa mẹ vì mẹ bận ở trang trại chăn nuôi và trong dịp Tết, gia đình của nàng Hoa hậu cũng hiếm khi ở cạnh nhau trọn vẹn. Vì lý do đó, sum họp ngày Tết luôn là điều Ngọc Nữ chờ đợi nhất. Em có lẽ hơi khác mọi người một chút, vì nhà em ngày xưa có một trang trại chăn nuôi khá lớn, rộng vài ha, nuôi vài trăm con lợn và gà, vịt, ngan. Giờ nhà em dừng kinh doanh rồi và chỉ giữ làm kỷ niệm, để trồng cây. Vì ở vùng núi, chăn nuôi cách đi lại qua sông rất khó khăn. 4-5 năm gần đây, ông bà nội ốm yếu, lại bị bệnh do ngã nên bố mẹ em bỏ hết để về chăm ông bà. Ngày xưa chăn nuôi như thế, lại đi qua con sông rộng 200-300 m, Tết các nguồn kinh tế đều ở trang trại nên bố mẹ ở bên đó, chúng em ở nhà với ông bà. Ông bà già rồi nên bố sẽ ở nhà làm mâm cỗ, 9-10 giờ tối bố sẽ qua sông ăn Tết với mẹ. Nên giao thừa thường bọn em sẽ không ở với bố mẹ. Có một năm mẹ ốm, bố sang sớm nên các chị em đã tự tay làm gà, làm cỗ. Khi đó em học lớp 6, lớp 7 gì đó. Lần đầu tiên làm mọi thứ đều bỡ ngỡ, hai chị em mày mò, vừa làm vừa sợ sai. Đó là mâm cỗ ý nghĩa nhất. Từ thời điểm ấy em cảm giác sự quây quần của gia đình đặc biệt thế nào. Em bắt đầu muốn ở nhà với bố mẹ nhiều hơn, còn trước đó lúc nào cũng muốn đi chơi nhiều, nhưng bố mẹ đều bắt ra mồng 3 mới đi, nên hay giận dỗi lắm. Giờ thì em đã biết ngày Tết sum họp quan trọng như thế nào. Cuối cùng, nàng Hoa hậu chia sẻ về những mong ước cho bóng đá Việt Nam trong năm 2019. Em nghĩ những gì Việt Nam cần thể hiện được, khẳng định được thì chúng ta đã làm hết trong năm 2018 rồi. Năm 2019, em mong các đội tuyển của chúng ta sẽ giữ vững phong độ, ít nhất là vượt qua được vòng loại đầu tiên của World Cup 2022 khu vực châu Á. SEA Games nhiều năm trước chúng ta không có duyên với huy chương vàng bóng đá nam, năm nào chúng ta cũng luôn e ngại. Nhưng năm nay chúng ta có đủ tự tin để giành lấy chiếc huy chương vàng. Về cá nhân mình, Ngọc Nữ cho biết, mục tiêu cá nhân của em thì rất nhiều. Em hoạt động tự do, không phụ thuộc tổ chức nào. Em chuẩn bị mở cho mình một cửa hàng thời trang mang thương hiệu riêng ở Chùa Bộc. Ngoài ra em cũng hoạt động cộng đồng và từ thiện khá nhiều. Bên cạnh đó, em sẽ tiếp tục theo dõi và ủng hộ bóng đá Việt Nam. Hy vọng mọi người sẽ luôn theo dõi, ủng hộ em trong thời gian tới.